Alors Queenie, tu penses quoi de la série Emily in Paris sur Netflix? Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Thời gian gần đây nếu như có một series mà được nhắc đến rất là nhiều trên mạng xã hội này, cũng như được mọi người nói đến rất là nhiều, thì mình nghĩ đấy chính là series Emily in Paris ở trên Netflix. Emily Cooper. Bonjour. Bonjour. I got a feeling I'm in trouble when I look at you. I'm Emily, your new neighbor. Enchanté. Series này thì kể về một bạn người Mỹ tên là Emily, do Lily Collins thủ vai, đến Pháp trong vòng 1 năm để có thể làm việc trong một agence de marketing và communication. Thì series này xoay quanh việc là làm thế nào để bạn Emily này có thể làm quen với cuộc sống ở Paris này, làm quen với văn hóa Pháp và làm quen với cách suy nghĩ và làm việc của người Pháp. Mình đã xem series này trong tuần trước này và tuần trước nữa này, và bởi vì có một thời gian sinh sống mình nghĩ là cũng khá là lâu rồi ở Pháp cũng như là ở Paris, thế nên là mình thấy có một số điểm mà series làm rất là tốt, phản ánh được cuộc sống và cách suy nghĩ của người Pháp. Nhưng mà ngược lại thì cũng có một số điểm mà nó hơi sai sai một chút xíu. Thế nên là hôm nay mình muốn làm video này rất là nhẹ nhàng thong thả thôi, để ngồi tán gẫu với mọi người một chút về series này. Trong video lần này thì mình sẽ nói về 5 điểm mà mình nghĩ là series này làm chưa đúng lắm về cuộc sống ở Paris cũng như là cách suy nghĩ và làm việc của người Pháp. Và ngược lại thì sẽ có 5 điểm mà mình nghĩ là series này đã làm rất là tốt. Bây giờ chúng mình còn chờ đợi gì nữa nhỉ? Cùng bắt đầu video nhé. Điểm đầu tiên trong series mà mình thấy chưa chính xác lắm đấy chính là trong tập 1, khi mà Emily mới đến Paris để có thể nhận được công việc của mình ý, thì có gặp và được một người agent immobilier giới thiệu và dẫn lên căn hộ mà bạn ấy sẽ ở trong cái thời gian bạn ấy ở Paris. Thì cái người agent immobilier này còn nói đấy là một cái chambre de bonne, tức là một cái căn hộ ở trên tầng áp mái. Ngày xưa thì sẽ được sử dụng cho những người mà giúp việc ấy để có thể lưu lại và làm việc trong tòa nhà. Thì mình cũng nghĩ là ok, cũng khá là đúng, bởi vì là chambre de bonne cũng là một cái giải pháp mà rất là nhiều người lựa chọn khi mà đến sinh sống và làm việc ở Paris. Nhưng mà ở những tập sau thì mọi người sẽ thấy những cái không gian khác trong cái căn hộ của Emily. Có một cái phòng ngủ khá là rộng này, và có một cái khu ở ngoài này, đồng thời là cũng có một cái phòng tắm rất là thoải mái. Thì mình nghĩ là thực ra là cũng chưa đúng lắm, bởi vì khi mà mọi người đến Paris hay là khi mà mọi người tìm hiểu về cái dạng chambre de bonne này thì diện tích của những cái chambre de bonne này thường sẽ rơi vào khoảng tầm 9 đến 10 mét vuông thôi, tức là diện tích khá là nhỏ. Và trong cái không gian 9 đến 10 mét vuông đấy thì mọi người sẽ có tất cả những thứ mà mọi người có thể cần. Giường ngủ này, có một cái khu bàn làm việc để mọi người có thể ngồi làm việc, học tập, có một cái khu để mọi người có thể đánh răng rửa mặt, và tất cả sẽ nằm trong cái không gian nhỏ đấy. Và bởi vì là không gian nó khá là hẹp ấy, thế nên là những cái phần như kiểu là nhà tắm này hay là nhà vệ sinh này thì sẽ ở ngoài cái căn hộ của mọi người, và mọi người sẽ phải dùng chung với những người khác ở trong tòa nhà. Thì đấy là điểm đầu tiên mà mình thấy chưa đúng lắm ở trong series này. Điểm thứ hai mà mình thấy hơi kỳ kỳ khi mà xem những tập đầu của series, đấy chính là mối quan hệ của Emily với những người đồng nghiệp người Pháp làm việc ở trong cái agence de marketing và communication đấy. Ở trong những tập đầu thì mọi người thấy là đồng nghiệp đã đón tiếp Emily không mấy thân thiện rồi. So, you've come to teach the French some American tricks? Never get enough. Has anyone noticed this is a very dysfunctional workplace? I think you're the one bringing the drama. Nhưng mà sau đấy thì có một khoảnh khắc mà thậm chí còn gọi Emily là Lapluc ngay trước mặt bạn ý, bởi vì nghĩ là bạn ấy không hiểu tiếng Pháp ấy. Và trong một cuộc hội thoại khác thì có một người thì nói với cả Emily là người đấy đã từng đến Chicago rồi và có nếm thử cái món deep dish pizza. Và khi Emily nói là đấy là niềm tự hào của chúng tôi, thì cái người kia, người ta lại bảo là cái món đấy rất là dégueulasse, tức là rất là kinh tởm ấy. Thì đoạn đấy mình thấy siêu siêu buồn cười luôn ý. Bởi vì là người Pháp, hay mình nghĩ là tất cả những người mà có một cái phép lịch sự thông thường thôi, thì khi mà nói về một nền văn hóa của một đất nước khác, thì kể cả khi mà mọi người có không thích đi chăng nữa thì mọi người sẽ không nói ngay là cái món đấy kinh lắm, tôi không thích ăn. Trong những cái mối quan hệ mà đồng nghiệp hàng ngày này hay là bạn bè hàng ngày đi chăng nữa thì người ta cũng sẽ giữ một cái phép lịch sự tối thiểu và tôn trọng với người kia. Kể cả có một sự bất đồng quan điểm này hay là người ta cảm thấy chưa hài lòng lắm thì người ta cũng sẽ không nói thẳng mặt ra như thế. Tức là người ta sẽ góp ý ở một thời điểm nào đấy, nhưng mà sẽ góp ý một cách nhẹ nhàng hơn và nói chuyện để làm cho người kia không cảm thấy tổn thương hay là không cảm thấy bị thiếu tôn trọng ấy. Điều thứ ba là một điều mình thắc mắc từ đầu đến cuối series luôn, đấy chính là bạn Emily di chuyển kiểu gì ở trong Paris thế nhở? Bởi vì từ đầu đến cuối thì mọi người sẽ thấy là bạn Emily này không phải là chỉ ở trong khu của bạn ý, mà có đi đến chỗ làm này, đi tham quan rất là nhiều chỗ này, đi đến những địa điểm vui chơi giải trí, khám phá văn hóa nghệ thuật và làm rất là nhiều hoạt động ở Paris. Nhưng mà chưa một lần nào trong series thì mình thấy sự xuất hiện của những phương tiện công cộng như là metro hay là tramway hay là bus. Cái khả năng mà bạn ấy sử dụng taxi để di chuyển đến tất cả mọi chỗ thì khá là thấp, bởi vì thực ra thì bạn ấy làm trong agence de marketing
marketing và communication cũng chưa phải là một cái chức vụ nào nó quá cao ấy. Đương nhiên mình không nói là tập nào của series thì chúng mình cũng phải nhìn thấy là Emily đi đến chỗ làm kiểu gì, bắt tàu số mấy, đi khám bao nhiêu, đi bis bao nhiêu. Nhưng mà mình nghĩ là việc series có thể cho mọi người xem một cái khung cảnh nó đời thường hơn một chút. Những cái phương tiện công cộng ở đây thì cũng sẽ giúp cho series nó gần gũi hơn với mọi người và giúp cho mọi người có thể tưởng tượng được ra là cuộc sống ở Paris, ngoài những cái thứ rất là lộng lẫy như kiểu tháp Eiffel này, hay là bảo tàng Louvre này, hay là rất là nhiều những cái địa điểm tham quan khác, thì cũng có những cái nét sinh hoạt nó rất là gần gũi thôi. Điều thứ tư đấy chính là ở trong một số đoạn của series thì có khắc họa người Pháp là hút thuốc rất là nhiều và đồng thời có thể bỏ bữa trưa để có thể hút thuốc nữa. Thì có một điều mà mình đồng ý, đấy chính là người Pháp đúng là hút thuốc nhiều thật. Đấy cũng chính là một trong những điều mà mình cảm thấy khá là ngạc nhiên khi mà mình đến Pháp. Ngày xưa thì khi mà mình còn học đại học ấy, thì mỗi khi mà có giờ nghỉ thì mọi người sẽ ra hút thuốc này và nói chuyện với nhau những cái câu chuyện bình thường trong cuộc sống hàng ngày thôi. Và đến thời điểm bây giờ thì mình thấy đấy cũng không phải là một thói quen tốt sức khỏe cho lắm. Nhưng mà có một điều mình cảm thấy hơi lạ và thực ra cảm thấy hơi buồn cười, đấy chính là ở bên này cái chuyện bạn bỏ bữa trưa 100% để có thể hút thuốc gần như là rất là khó xảy ra ấy. Bởi vì là tùy theo công việc của mọi người thì cái bữa trưa nó rất là quan trọng. Nếu như mọi người có một chức vụ này hay là có một công việc đòi hỏi mọi người phải gặp đối tác hay là gặp khách hàng rất là nhiều, thì cái thời điểm bữa trưa thì sẽ là một cái khoảng thời gian rất là tốt để cho mọi người có thể nói chuyện này, hay là bàn công việc với cả đối tác này, hay là với cả khách hàng trong một cái không gian mà nó thoải mái hơn một chút. Còn nếu như mọi người làm trong những công ty nhỏ như là mình vẫn hay làm này, thì khoảng thời gian ăn trưa sẽ là khoảng thời gian mà mọi người có thể nói chuyện với đồng nghiệp về cuộc sống thường ngày này, thân thiết với đồng nghiệp hơn, và nhiều khi trò chuyện về một cái chủ đề nào đấy mà bình thường mọi người không có cơ hội để nói chuyện trong cái không gian làm việc chuyên nghiệp. Điều thứ 5 mà mình cảm thấy là series này làm chưa hoàn thiện lắm, đấy chính là trong series thì mọi người sẽ có cảm giác như là người Pháp làm việc rất là lười biếng. Tức là mọi người sẽ thấy là đồng nghiệp của Emily sẽ đến công ty vào lúc 10 rưỡi 11 giờ này, xong sau đến tầm 12 giờ thì đi ăn trưa này, giờ nghỉ trưa sẽ kéo dài trong khoảng 2-3 tiếng này, quay lại công ty một chút, làm việc được một chút, họp được một số cuộc họp thì đã thấy đi ra ngoài uống rượu và sau đấy thì đi ăn tối. Thì mình đảm bảo với mọi người là ở bên này, mặc dù đúng là người Pháp rất là coi trọng cái sự cân bằng giữa cuộc sống cá nhân và công việc ở trong công ty, thì người ta làm việc cũng rất là chăm chỉ, tức là có những cái trách nhiệm mà người ta sẽ phải làm, có những công việc người ta phải hoàn thành. Ở Pháp thì trong phần lớn các công ty, mỗi nhân viên sẽ có một cái list objective, tức là những cái mục tiêu mà mọi người cần đạt được trong công việc trong một khoảng thời gian 3 tháng hay là 6 tháng, phụ thuộc vào từng công ty. Ở đầu mỗi giai đoạn thì mọi người sẽ nói chuyện trực tiếp với cả manager, tức là cấp trên của mình, để làm sao ra được cái list của những cái mục tiêu đấy và ra được những cái tiêu chí để có thể đánh giá sự thành công của mọi người trong việc đạt mục tiêu. Và cứ sau mỗi giai đoạn 3 đến 6 tháng đấy thì mọi người sẽ lại ngồi lại với manager của mình để đánh giá cái thời gian vừa rồi thì mọi người có đạt được mục tiêu không, hay là mọi người đã vượt mục tiêu này, hay là mọi người chưa đạt được một số mục tiêu nào đó với một số những lý do nhất định. Và sau đấy thì mọi người sẽ lại đề ra những mục tiêu cho cái giai đoạn về sau. Mình giải thích qua cho mọi người cách hoạt động của các công ty ở Pháp như thế để mọi người có thể hiểu được là ở bên này việc mà không làm việc gì cả hay là cứ suốt ngày đi chơi lười biếng thì rất là khó, bởi vì là công việc của mọi người thường sẽ được kiểm soát khá là chặt bởi những cái người manager, tức là cấp trên của mọi người. Và bây giờ thì chúng mình sẽ cùng chuyển sang phần 2 của video, đấy chính là 5 điều mà mình cảm thấy series này phản ánh rất là đúng cuộc sống của người Paris cũng như là người Pháp nói chung, và mình cảm thấy kiểu gật gù, kiểu đúng là cuộc sống của mình thật. Đầu tiên đấy chính là một chi tiết rất là hay ở đầu series, đấy chính là việc mà Emily nhầm giữa tầng 4 và tầng 5. Thì đấy là một điểm mà mình cũng nhầm lúc đầu, bởi vì khi mà ở Việt Nam ấy thì mình có thấy là tầng đầu tiên khi mà mình bước vào nhà thì đấy sẽ là tầng 1, và cứ như thế những tầng trên sẽ là tầng 2, tầng 3, tầng 4, tầng 5, vân vân và vân vân. Nhưng mà ở Pháp thì sẽ không như thế, bởi vì tầng đầu tiên khi mà mọi người bước vào ấy thì sẽ là tầng 0, tức là tầng rez-de-chaussée, tầng ngay ở dưới mặt đất ấy, và sau đấy thì mọi người mới đến tầng 1, tầng 2, tầng 3, tầng 4, tầng 5 ở phía trên. Điều thứ hai mà mình cảm thấy siêu đúng luôn, đấy chính là người Pháp bắt đầu làm việc khá là muộn. Khi mà mình nói chuyện với những người bạn của mình đang làm việc ở Việt Nam ý, thì mọi người thường sẽ có mặt ở công ty lúc 7 rưỡi hoặc là 8 giờ sáng. Nhưng mà ở bên Pháp thì mọi người làm việc muộn hơn rất là nhiều, bởi vì thường ngày làm việc sẽ bắt đầu vào khoảng tầm 9 rưỡi đến 10 giờ sáng để có thể có đầy đủ cả ekip ở công ty. What are you doing? I've been here since 8:30. Pourquoi? We open at 10:30. Nhưng mà cũng chính bởi vì lý do đấy nên là ngày làm việc của mọi người sẽ kết thúc muộn hơn một chút.
Thường thì mình sẽ kết thúc công việc của mình vào lúc khoảng 19 giờ, tức là 7 giờ tối. Hoặc nhiều khi có những ngày công việc bận rộn hơn, có nhiều việc để giải quyết hơn thì mình sẽ xong vào khoảng tầm 20 giờ. Và cũng chính vì lý do đấy thế nên là ở bên này thì mọi người sẽ thấy là những quán bar này hay là những nhà hàng thì sẽ mở cửa cho service buổi tối khá là muộn, bắt đầu từ khoảng tầm 7 giờ đến 7 rưỡi gì đấy, và đóng cửa vào lúc 11 giờ đêm để cho tất cả mọi người có thể ăn uống này, trò chuyện thoải mái giờ giấc hơn. Điều thứ ba đấy chính là khi mà trao đổi hay là nói chuyện với nhau thì thường người Pháp sẽ nói nhỏ và vừa đủ nghe thôi. For those of you who haven't met me, I'm Emily Cooper, and I'm so excited to be here in Paris. I'm looking forward to getting to know each and every one of you, and likewise having you get to know me. Your name, monsieur? My name is Luke. Yes, Luke. Why are you shouting? Sorry. Bởi vì đúng là theo văn hóa của Pháp thì khi mà mọi người nói chuyện thì mọi người sẽ sử dụng một âm lượng vừa đủ để cho những người tham gia cuộc trò chuyện để có thể nghe thôi, và tránh nói to để làm ảnh hưởng đến những người khác, nhất là ở trong những không gian công cộng. Điều thứ tư mà mình nghĩ là series này không hề làm quá một chút nào, đấy chính là chất lượng của những cái boulangerie, tức là chất lượng của những cái tiệm bánh ở bên này. Đấy là một điều mình nghĩ là mình đã nói với mọi người ít nhất là một lần rồi. Đấy chính là khi mà mọi người đi ở ngoài đường, đi dạo thì mọi người có thể lựa chọn gần như là một cái boulangerie, một cái cửa hàng bánh bất kỳ, ăn thử một cái bánh croissant này hay là ăn thử một cái bánh pain au chocolat thì mọi người sẽ đều thấy ngon cả. Và mình đến tới thời điểm này mình cũng rất là thích ăn bánh ở bên này luôn. Điều thứ 5 để kết thúc lại video lần này đấy chính là đúng là ở Paris thì mọi người sẽ không bao giờ có thể hết những hoạt động văn hóa nghệ thuật mà mọi người có thể tham gia và khám phá. Ví dụ như kiểu mọi người có thể đi xem những cái concert, những cái buổi hòa nhạc này, mọi người có thể đi theatre, tức là xem những cái nhà hát này, hay là xem những cái exposition, tức là những cái triển lãm này. Thì ở đây lúc nào cũng có vô vàn những hoạt động để mọi người có thể tham gia, kể cả trong tuần hay là cuối tuần. Thì thực ra là không phải hoạt động nào cũng đắt đâu, mà có những hoạt động mà khi mà mọi người chịu khó tìm kiếm thông tin thì rất là rẻ và kể cả sinh viên cũng có thể tham gia được. Nếu như mọi người thích thú và muốn khám phá thêm về chủ đề này thì mọi người có thể comment ở phía dưới để mình có thể làm một video riêng chia sẻ về những cái hoạt động ở bên này mà mọi người có thể tham gia nhé. Và đấy là tất cả những điều mình muốn chia sẻ với mọi người trong video lần này. Mọi người đã xem series này chưa nhỉ? Và mọi người nghĩ gì về series này? Comment ở phía dưới cho mình biết với nhá. Cảm ơn mọi người rất là nhiều đã theo dõi video lần này, và chúng mình sẽ gặp nhau sớm thôi trong video lần tới nhé. Bye bye!